Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Long Vlog. Và mình là Văn Long Lazada. Và mình đang cầm trên tay đó chính là em camera iMOS Ranger 2. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng test chi tiết về cái chức năng cũng như là các cái tính năng của con Ranger 2 này, xem nó như thế nào nhé. Và một điều hết sức đặc biệt đối với sản phẩm camera iMOS Ranger 2 này thì đặc biệt ngày hôm nay ngày 18 tháng 6 thì đang diễn ra chương trình sale hè rực rỡ ở trên Lazada, và cái sản phẩm thì đang sale khuyến mại với giá chỉ là 597.000 thôi. Đi kèm vào đó thì Lazada có gửi tặng mã giảm giá khi anh em có thể mua sản phẩm này còn rẻ hơn nữa. Thông tin chi tiết về sản phẩm này cũng như là mã giảm giá thì mình sẽ để ở bên dưới phần mô tả video, anh em có thể bấm vào xem và mua sản phẩm này. Rồi, lần trước mình có video mở hộp em này rồi, hôm nay chúng ta sẽ test các tính năng của nó. Đó, đây em này, hộp nguyên siêu nhá. Đây, hôm nay mình sẽ không nói chi tiết về phần mở hộp nữa, nhưng mà chúng ta sẽ đi vào cái phần đánh giá về các tính năng độ nét của camera cũng như là các chế độ của nó. Đó, đây là em này rất hay nhá. Nói mình rất thích em này, khoái vậy thì nó giống kiểu một em Android ấy, giống kiểu robot của Nhật ấy, giống kiểu con Asumo của Nhật ngày xưa. Rồi, đây phụ kiện đi kèm chúng ta sẽ có hai cái hộp này để chống sốc nhá. Đó, đây sẽ hướng dẫn sử dụng này, sẽ hướng dẫn các anh em cách cài đặt bấm như nào, cứ làm theo các bước này thì đảm bảo không cần phải giỏi về kỹ thuật, chỉ cần làm theo cái tờ này thì 100% anh em có thể cài đặt được, hết sức đơn giản và dễ. Rồi, phụ kiện đi kèm của nó thì chúng ta sẽ cũng có một hộp phụ kiện như này. Chúng ta sẽ có một cái sạc 5V 1A này, nhìn giống cái sạc của Samsung. Đó, nó chính là cái sạc điện thoại thôi mà. Chúng ta sẽ có một cái phần cáp siêu dài. Cái này cáp nó phải dài đến 3 mét đấy anh ạ. Cáp này dài lắm. Đây này. Rồi, và chúng ta sẽ có một cái túi ốc, túi ghim để có thể treo con này vào tường. Một là anh em có thể đặt trên bàn, hai là anh em treo trên tường nhé. Và đặc biệt là cái sản phẩm này thì nó là camera indoor nên là chúng ta chỉ để ở trong phòng thôi. Còn nếu anh em muốn mua loại mà để outdoor ngoài trời ấy, nó chịu nước được thì phải mua loại đấy. Con này thì để ở trong nhà thôi, trong phòng, giám sát ở trong phòng. Có trẻ nhỏ, người giúp việc hoặc là cửa hàng, siêu thị các thứ mình có thể dùng con này rất là hợp lý luôn. Hết rồi, phụ kiện anh em chúng ta sẽ có một cái bản đồ này. Cái miếng này giúp để định vị khoan nó sẽ chuẩn hơn. Và cái này chính là cái đế để chúng ta sẽ ghim vào tường. Mình nói qua một chút về cái cách mà anh em gắn có thể treo tường. Anh em lưu ý là đây, con này thì nó sẽ không có miếng gá sắt như là con Q2 lần trước mình có làm video review. Và cái con này thì nó chỉ có duy nhất một cái miếng này thôi. Cái miếng này sau khi anh em khoan vào tường như này thì anh em để ý nó có hai cái gá này. Thì chúng ta để ý đó, ở đằng sau cái em này thì nó có hai cái gân này. Đây, anh em đặt như này nhá. Đây. Đấy, sau khi anh em khoan vào tường anh em đặt camera kiểu này, xong em xoay cái này lại này. Đấy, thì nó sẽ cố định luôn con cam này. Đó, lưu ý nhá, đây này. Cái này mình lắp hờ thôi. Đó, cái này để giúp chúng ta treo vào tường. Rồi, để cài đặt em Ranger 2 này thì cũng hết sức đơn giản. Chúng ta sẽ có hai cách. Một là các bạn có thể quét cài bằng cái quét cái QR code này. Hai là các anh em lên các cái ứng dụng như là Google Play hoặc là App Store, chúng ta tải cái phần mềm của iMOS về. Đây này, anh em chỉ cần mở cái ứng dụng lên này, các bạn tải cho mình cái phần mềm này nhá. Đây, các bạn đánh luôn tên nó là iMOS. Đó, đây, đánh nhầm rồi, iMOS U này. Đó, thì anh em tải cho mình cái iMOS Lite về. Sau khi cài xong thì anh em đăng ký cho mình một tài khoản, có thể bằng số điện thoại di động hoặc là địa chỉ email. Cái phần này thì mình đã cài sẵn rồi. Đấy, cái đây trong cái video về em Q2 thì hướng dẫn rất đơn giản thôi, mình cũng nói lại cho anh em lần đầu tiên mà sử dụng cái này. Chúng ta tải cái app này về, xong các bạn đăng ký một địa chỉ email, rồi chúng ta sẽ có cái mã kích hoạt từ email, anh em nhập vào đây là chúng ta sẽ khởi động được cái app này. Rồi, bây giờ sau khi cài xong cái này rồi, bây giờ chúng ta sẽ khởi động con này. Mình sẽ nói qua một chút về cái em Ranger 2 này. Em Ranger 2 này thì tất nhiên nó sẽ hiện đại hơn, nó sẽ có quay được như lên xuống như này. Và đây, các cái cổng cắm của nó đây, nói lại thôi, nó sẽ có hệ thống loa mic ở trên này, một loa mic, sẽ có một cái cổng để cắm mạng LAN ở đây. Đó, ngoài kết nối wifi chúng ta sẽ có một cái cổng kết nối mạng LAN ở đây. Cổng này chính là cái cổng nguồn 5V của nó để sạc cho thiết bị. Ở phần dưới này chính là cái mã để chúng ta quét thiết bị nhá. Rồi, ở đây nữa chúng ta sẽ có là cái series number của nó để bảo hành, tem bảo hành đây, cái này sản phẩm bảo hành 2 năm. Rồi, các cái khe cắm của nó thì trên này nó có một khe cắm nữa anh em này. Rồi, anh em lật ngược con cam này lên, chúng ta sẽ có một cái khe để cắm thẻ nhớ ở đây. Đó, chúng ta sẽ có một khe cắm thẻ nhớ và hỗ trợ đến là 256GB thẻ nhớ microSD. Ở đây có một nút reset nữa, như vậy hết. Con này thì nó sẽ có ít cổng giao diện lắm. Rồi,
Đây, cái đế của nó này đặt trên bàn nhìn rất là xinh luôn. Nhìn như em robot vậy. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cài đặt. Rồi anh em khởi động cái app đây, khởi động cái app này lên, chính là Emote Line này. Rồi chúng ta sẽ thêm thiết bị đây. Anh em sẽ bấm vào cái nút cộng này và chúng ta sẽ lật bit em này lên. Các bạn quét để cho mình cái code của nó ở đây. Rất đơn giản. Đây anh em quét này. Đấy, như vậy nó sẽ ra được luôn series của thiết bị. Chúng ta chọn tiếp theo. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chọn sang là kiểu của nó. Con này là con Ranger 2 nha anh em. Nó có mấy mã Ranger và Ranger 2C này. Chưa rồi, mình chọn nhầm rồi. Ranger 2S, ở đây con Ranger 2 này. Rồi chúng ta chọn tiếp theo. Bây giờ chúng ta sẽ kết nối nguồn điện được thiết bị nhá. Mình sẽ gỡ cái dây dài mấy mét này ra. Cái dây này rất là dài. Đó, rất là dài luôn. Một đầu chúng ta sẽ cắm vào đây. Một đầu chúng ta sẽ cắm vào đít của nó. Đây, chúng ta cắm vào cái cổng này. Nó như cái dây điện thoại bình thường thôi. Rồi các bạn cấp nguồn điện cho nó. Và thiết bị này nó sẽ tiến hành khởi động, sẽ lên cái đèn đỏ ở trên này. Và anh em sẽ chờ khi nào con này nó chuyển từ cái đèn đỏ thành cái đèn xanh lá cây là quá trình khởi động trên camera hoàn tất. Nó sẽ quay trái phải lên xuống để nó định vị anh em. Và nó sẽ nháy sang là từ đèn đỏ thành đèn xanh. Đó, lên thành đèn màu xanh lá cây. Đó, anh nhìn thấy không? Đèn xanh lá cây. Như vậy là chúng ta đã có thể, cái thiết bị này đã ready rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là kết nối với app ở trên này. Anh em mở app lên, chúng ta chọn tiếp theo này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ kết nối với cái mật khẩu Wi-Fi ở nơi có cái con camera này nhá. Ở đây thì mình đã kết nối sẵn sang Wi-Fi rồi. Mình sẽ ấn mật khẩu các thứ vào đây và chúng ta chọn tiếp theo. Rồi, đèn màu xanh lá đang nhấp nháy này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ dí vào đây để cho nó kết nối với nhau. Cho nó gọi thiết bị đấy. Rồi bây giờ nó sẽ kết nối cái con camera đến server của cái iSmart. Đó chính là cái cloud. Chúng ta sẽ đợi thêm một tí, 1 phút. Rồi như vậy mình đã thêm được cái con này vào cloud rồi. Như vậy là xong. Như vậy chúng ta đã kết nối xong hết các thứ. Và đối với cái tài khoản mới này thì chúng ta sẽ được dùng gói free là 7 ngày lưu trữ đám mây. Còn nếu em muốn lưu trữ theo tháng thì tất nhiên chúng ta sẽ phải kích hoạt trả tiền nha anh em. Rồi đây là cái dịch vụ đi kèm. Rồi, và lần khởi động kết nối đầu tiên thì thường nó sẽ yêu cầu chúng ta sẽ update firmware cho cái con camera Ranger 2 này. Anh em bấm vào đây này. Rồi, nó sẽ báo là có phần nâng cấp, mình sẽ chọn nâng cấp nhé. Chúng ta sẽ update firmware cho cái con Emote Ranger 2 này. Cái bản cũ của nó thế là bản 191.206 và chúng ta sẽ up lên bản mới là 2.03.17. Đó, chúng ta nâng cấp. Chờ khoảng 1 phút. Rồi sau khi chúng ta nâng cấp thành xong là chúng ta đã có thể sử dụng được phần mềm cái con Ranger 2 này rồi. Rồi, như vậy chúng ta ready rồi. Tất nhiên em cái thời gian đầu game nó sẽ gặp rất nhiều các khó khăn. Rồi mình sẽ đẩy chất lượng video lên thành HD này là 1080p này, nó sẽ nét hơn rất là nhiều này. Đây, em sẽ chất lượng camera của nó trước này. Đây là 1080p nhá. Rồi mình thử điều khiển xem là mình muốn đây, con này thì nó có chế độ pan này, là mình có thể điều chỉnh nó ngửa lên ngửa xuống này, xoay trái xoay phải này. Nó hơi ngược nha anh em. Mình ấn sang bên phải thì nó sẽ quay trái ở đây, tại vì nó sẽ ngược với hướng mình nhìn, nhưng mà mình nhìn trên cái này nó sẽ quay sang phải này. Đó, cái này chính là cái pan và tít này. Đó, đây mình sẽ xoay ra đây. Đây. Con này nó có thể xoay được 360 độ luôn. Vòng quay của nó rất là rộng. Nó không bị chật hẹp như là cái con Q2. Con này, con Ranger 2 thì phạm vi của nó đã rộng hơn rất là nhiều rồi. Mình có thể ngửa lên này. Đó. Nó ngửa xuống đây. Một cái camera này vui phết các bạn. Đấy, xoay trái xoay phải này. Rồi, về các cái tính năng của nó thì cũng giống như là cái con Q2 thôi.
là mình có thể nghe được cả tiếng này. Của nó thì cũng giống như là cái con Q2 thôi, là mình có thể nghe được cái tiếng của nó. Cái tiếng này chính là cái tiếng mic nó thu được từ phía sau của em cam này. Đây chính là cái mic ở phía sau nha anh em. Đây, cái lỗ mic này. Và ngoài ra thì mình có thể phát được cảnh báo ở trên này. Đây, anh em bên đây. Thằng nào ở nhà tao đấy. Đó, alo alo. Đó, là mình có thể đàm thoại hai chiều. Tức là mình có thể nhắn người ở nhà mình này, hoặc là người trông trẻ các thứ bằng cách là ví dụ như ta đang giám sát mày các kiểu đấy. Đó. Và đồng thời mình cũng thể nghe được cái tiếng người nhà mình đang nói chuyện ở phía sau này. Đó. Bằng cái mic của trên con cam này. Rồi, và nó cũng sẽ có rất nhiều, xoay lại góc đã. Đó. Nó cũng có chế độ quay phim chụp ảnh ở đây. Đó, điều khiển cái này. Đó, cho ra đây cho dễ nhìn nhé. Có thể chụp ảnh này. Có thể capture, có thể quay lại video này. Đó. Con này thì cái video của nó sẽ có 3 chế độ lưu. Mình có thể lưu ở trên thẻ nhớ ở cái phía dưới này, như vậy mình vừa chỉ. Hoặc là anh em có thể là mua cái dịch vụ cloud của iMod này, hoặc là các anh có thể kết nối đầu ghi, tức là cái ổ cứng ấy, để lưu trữ lâu dài. Rồi, cái nút này chính là cái nút để full screen màn hình này. Đó. Và khi full screen chúng ta vẫn sẽ có nút pan tít ở đây, nó giống như kiểu chơi game thôi. Đó, nhìn nét lắm anh ạ. Mình sẽ cho nó cao lên chút này, quay ra màn hình một chút nha. Nó hơi ngược rồi. Đó. Nét lắm, con này độ phân giải của nó 1080p mà. Ở trên này thì nó cũng có ngày tháng giờ các kiểu luôn, khá nét. Đang quay buổi sáng thì nó sẽ hơi tối một chút rồi anh ạ. Đây chính là điều khiển con này. Nói chung là thiết bị này rất là dễ điều khiển thôi, không có gì phức tạp cả. Bố mẹ trẻ em mua về để có thể giám sát con cái mình ở nhà, nếu mà có người cho thuê người trông trẻ chẳng hạn. Đó, nhìn được khá là nét luôn. Ui, nét lắm anh ạ, nhìn mịn, thích lắm. Rồi, mình xem có tính năng gì của con này không. Con này thì nó cũng có những cái tính năng như bắt chuyển động này, rồi phát hiện những cái cử động hoặc là tiếng ngôn, nó rất là nhiều. Nhưng mà nút gì đây? Nút này mình có thể dùng kết nối với nhiều con cam khác. Rồi, cái này mình sẽ kết nối lại này. Đây, cài đặt này. Nó cũng sẽ có các cái như là thiết lập báo động này, như là phát hiện chuyển động, phát hiện con người này, theo dõi thông minh. Mình có thể chỉnh những cái về độ nhạy. Những cái độ nhạy này có lẽ mình sẽ làm một video riêng. Đây có nhiều tính năng mình chưa thử. Ví dụ như là cái chế độ báo động âm thanh bất thường này. Đó. Ví dụ anh em để ngưỡng bao nhiêu decibel thì khi mà nó phát hiện những cái tiếng la hét lớn chẳng hạn, thì nó cũng sẽ tự động ghi lại những cái hình ảnh đó ở trên lưu trữ như là thẻ nhớ, hay là trên đồng ghi, hoặc là trên cloud. Đó. Mình có thể cài đặt. Đây, khi bật chế độ này thì ống kính sẽ bị chặn và có thể phát video. Như vậy mình sẽ khóa cứng cái này để cho trường hợp mà có người mà họ vặn cái cam của chúng ta đi ấy. Rồi, đó là một số các cái tính năng. Chế độ báo động này. Đấy, có rất nhiều chế độ. Cái này thì anh em mua về có thể vào quạch thử khá nhiều. Mình xem lại cái chất lượng cam con này xem. Nhìn nét thích lắm anh ạ. Đây, mình sẽ để xa xa một chút nhá. Đây, giữa này cho anh em nhìn này, ngửa lên. Nét chưa? Đây là đủ sáng này, đã là nét đúng không? Rất là nét luôn. Đó, bỏ tay ra cho nó dễ nhìn. Và cũng khá là dễ sử dụng, không có gì khó khăn cả. Cài đặt thì rất dễ, rất đơn giản luôn. Tính năng chi tiết thì anh em có thể là xem luôn ở trên vỏ hộp, hoặc là trong cái link mô tả của mình sẽ có nói rất là chi tiết về các cái tính năng của con này. Đây này, như là con này sẽ quay chế độ làm 1080p, chế độ pan tít, bắt chuyển động này, nói hai chiều, và có thể là bắt những cái chuyển động để cảnh báo rất là nhiều, đầy đủ tính năng. Mỗi cái đặc điểm của nó là con này chỉ dùng indoor thôi, không chống nước thôi, dùng ngoài trời thì bá đạo phết ấy. Nét. Còn cái này
Kết nối thì rất đơn giản thôi, anh em chỉ cần kết nối con này với wifi tại nhà. Nhưng mà đặc biệt là con Ranger 2 này thì nó có cho chúng ta thêm một cái cổng LAN, anh em có thể cắm trực tiếp cái dây mạng vào con này cấu hình đó. Hoặc là anh em có thể dùng kết nối qua wifi như mình. Còn điện thoại này anh em có thể là kết nối vào wifi ở bất cứ cái điểm nào chúng ta dùng, chẳng hạn ở cơ quan, công sở. Sau đó chúng ta bật cái app này lên và chúng ta có thể login và kiểm tra được cái camera này nó hoạt động như thế nào. Mình đặt tại nhà để giám sát trông coi được nhà xưởng, cửa hàng đó. Nét đấy, con này nét, camera con này nét lắm anh ạ. Mình trước mình dùng con Q2 cũng thấy nét, và cái con Ranger 2 này cũng nét. Con Ranger 2 này thì nó sẽ có cái góc pan rộng hơn, tức là nó xoay được 360 độ lên xuống trái phải. Như vậy thì đối với những cái phòng thì mình có thể là kiểm soát được những cái góc khuất. Còn nếu mà dùng Q2 thì nó chỉ có một góc cố định thôi. Sẽ có những góc chết, ví dụ như là một số cái trường hợp mà bảo mẫu chỉ dồn con em vào những cái góc chết cam rồi đánh đập chẳng hạn. Nhưng với Ranger này các anh em có thể lia được mọi góc đó, gần như nó sẽ không có góc chết đó. Đấy, cái app của nó dùng cũng đơn giản và có hỗ trợ tiếng Việt nên nói chung là rất là dễ sử dụng. Đây, sau khi xong thì nó sẽ lưu vào cái phần này đây anh em, một cái giao diện chính này. Đây là sẽ phần những phần nó phát hiện ra cái cảnh báo về âm thanh này hay là cái chuyển động, thì nó sẽ tự động ghi lại các cái hình ảnh ở đây. Và anh em dùng cloud thì mình có thể để bao nhiêu lâu mình sẽ xóa đó. Còn thẻ nhớ thì đây nó sẽ tự xóa thôi. Rồi, nhiều tính năng luôn, rất nhiều thứ. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta đã trải nghiệm thử em eSmart Ranger 2 về chi tiết video, cách hướng dẫn sử dụng như nào, và thử một số cái tính năng của nó. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chi tiết về sản phẩm có ở trong phần mô tả video. Còn một số các cái tham số tùy chỉnh với nâng cao của nó thì mình sẽ hẹn các bạn sang một cái video khác, chúng ta sẽ thử các cái tính năng như là bắt chuyển động kỹ hơn. Ok, đây cái tính năng bắt chuyển động của Ranger 2 như này, mình sẽ di chuyển nhá. Đấy, anh em thấy không, con cam nó sẽ lia theo cái chuyển động của mình. Ví dụ mình đi sang bên phải này, nó hoàn toàn tự động, nó trông nó như một con robot vậy, nhìn đáng yêu không? Mình có thể dùng con này điều khiển như một con robot đó, vì nó bắt theo chuyển động mà. Đây là cái tính năng rất là hay, và nó sẽ tự động ghi lại những cái hình ảnh này.